Mấy hôm nay trời bắt đầu nóng, có một món chè mình ăn vào rất mát, giải nhiệt cho cơ thể và nấu lại nhanh cấp tốc nữa. Đó là chè bắp, nước cốt dừa, đậu xanh, bột bán. Cách mình nấu với liều lượng chính xác để giúp cho chén chè dù mình ăn nóng nó vẫn có độ sánh, dẻo, mềm, ngon. Mà khi mình để nguội nó không có bị đặc cứng. Nhờ cách sơ chế các nguyên liệu đặc biệt đó là bột bán. Nếu cô bác anh chị em và các bạn nấu chè mà nó không có sánh dẻo đó, hay là bị đặc khi nguội á, thì xem đến cuối video này để có món chè thiệt ngon. Vừa thơm vừa béo, không có bị ngọt gắt, ăn nóng hoặc là ăn với đá lạnh cũng rất ngon. Ở đây Vành Khuyên có 2 trái bắp, khi mua mình nhớ lựa cái bắp già đó, để khi mà mình nấu xong á, chè nó sẽ dẻo sánh. Mình bỏ cái lớp ni lông bên ngoài và cho vô lò vi sóng hấp khoảng 8 phút, hoặc không thôi á, thì chút xíu nữa mình bào mỏng và mình nấu nó sẽ lâu hơn. 100g đậu xanh cà vỏ, mình sẽ vo rửa sạch, cho vô nồi, xong mình cho vô 500ml nước, mình nấu lửa lớn và chờ cho sôi. Sau khi đậu xanh sôi á, thì mình hạ lửa nhỏ xuống, mình nấu thêm khoảng 2 hoặc là 3 phút. Sau đó thì mình đổ ra cái rây, rửa qua rửa lại cho nó sạch cái bọt này đi, giúp khử tăm cũng như là giúp cho đậu xanh nó nhanh mềm đó. Đây là bột bán, cái bột bán này gọi là bột bán kim, tức là cái loại nhỏ nhỏ này. Mình có thể sử dụng hiệu nào cũng được, ở đây là hiệu con gà trống. Ở nước ngoài thường á, bột bán mình ngâm vô trong nước là nó sẽ bị mềm ra, nó nát ra luôn đó. Do đó mình sẽ đi nấu 700ml nước sôi. Mình khuyên cân lấy 50g bột bán, để cho mình thấy cái bột bán nó nhỏ như nè. Khi nước sôi thì từ từ mình sẽ cho bột bán vô mà mình rải đều ra như vậy cho nó không có bị dính á. Bột bán nó vô nước sôi á, thì nó sẽ chín, nó không có bị bở ra, và mình hạ lửa nhỏ, mình nấu khoảng 6 phút. Sau đó thì mình sẽ thấy bột bán nó nổi lên dày, mình tắt bếp, đậy nắp và mình để ở đây 7 phút. Bắp sau khi mình bỏ vô lò vi sóng, bây giờ mình lột vỏ và mình rửa cho sạch. Cái bước này mình khuyên làm vậy cho nó nhanh đó. Sau đó thì mình sẽ chẻ ra rồi mình cắt cho thiệt là mỏng. Nếu mình thích chè của mình sánh mịn cũng như là nó không có bị cứng, không có bị sượng bắp á, thì mình nhớ cắt lát mỏng ra. Cũng như là mình đừng có cắt sâu quá, cắt sâu vô sát á, cái cùi bắp á, thì nó bị sát. Do đó mình cắt mỏng, và mỏng hơn cũng càng tốt. Ở đây là bắp Mỹ, nếu mà mình có bắp nếp á, chè nó càng dẻo ngon. Sau khi cắt xong á, là mình được 260g bắp. Bột bán bây giờ mình sẽ đổ qua rây. Cô bác anh chị và các bạn đã thấy nó có vài cái hột đục đục, cũng không sao hết, mình rửa nè. Bột bán khi mình rửa nước lạnh nó không có bị dính vô nhau, cũng như là nó không có bị cái nhựa đó. Thì như vậy chút nữa cái nồi chè của mình nó không có bị đặc sau khi mà mình nấu xong, mình để lâu. Đó, bây giờ nó trong vậy, mình để ráo nước. Mình lấy một cái nồi và cho vô đây 800ml nước. Mình khuyên cho luôn cái cùi bắp á, cho nó thơm. Mình có lá dứa thì mình cho vô luôn cũng được, 2 hoặc là 3 lá, 4 lá cũng được cho nó thơm. Mình sẽ nấu lá dứa với lại bắp. Xong rồi mình sẽ vớt cái cùi này, mình bỏ ra. Sau đó thì mình cho bắp vô và mình nấu trong vòng 4 phút cho đến 5 phút. 150 cho đến 180g đường, tùy theo mình ăn ngọt nhiều hay ít đó, thì mình cho đường cát vàng hoặc là cái đường thốt nốt cũng được nữa, nó lại càng ngon. Cho vô đây 1/3 muỗng cà phê muối. Sau đó tiếp tục mình nấu, chờ cho sôi và mình đậy nắp, mình hạ lửa nhỏ, mình nấu 5 phút. Khi kiểm tra mình thấy bắp nó cũng chín kỹ rồi, lúc này á, thì mình mới cho đậu xanh vô. Và đậu xanh do là mình đã nấu rồi thành thử ra rất là nhanh. Đậy nắp, mình để lửa nhỏ nấu 5 phút nữa. Trong lúc này thì mình sẽ đi nấu nước cốt dừa, lá dứa mình lấy 1 cọng, cái mình bóp cho nó dập để cho nó thơm đó. Rồi nước cốt dừa 200g mình cho hết vô luôn. Ăn ngọt nhiều thì cho nhiều, mình khuyên cho 20g đường cát trắng, 1 muỗng canh đầy hoặc là 1,5 muỗng canh, một chút xíu muối. Mình lấy riêng một cái chén, mình sẽ cho 1 muỗng canh bột gạo hoặc là bột bắp hoặc là tinh bột năng cũng được luôn, hay là tinh bột khoai tây, để mình làm sệt cái nước cốt dừa.
cho vô 2 muỗng canh nước và mình trộn đều lại. Sau đó mình cho luôn vô trong nồi. Lưu ý khi nấu nước cốt dừa mình sẽ nấu lửa trung bình nhỏ, tức là bếp chính số mình để số 4 thôi. Mà nấu từ từ như vậy thì nước cốt dừa nó không có bị ra cái dầu dừa, nó béo thơm và nó cũng không có bị vữa. Nếu thích ăn nhiều nước cốt dừa thì mình gấp đôi lên, mình nấu 2 lần. Để làm cho sánh chè thì mình sẽ lấy 1 muỗng canh bột năng. Mình cho ra một cái chén, cho vô 60ml nước, tức là nó khoảng 4 muỗng canh. Sau đó mình quậy cho nó tan hết cái bột khô. Nồi chè của mình bây giờ kiểm tra đã thấy nó chín nè, đậu xanh chín, bắp chín rồi á, thì lúc này mình vẫn nấu lửa nhỏ và quậy cái chén bột, từ từ mình sẽ cho vô. Mình cho hết luôn và vẫn tiếp tục nấu lửa nhỏ hoặc là trung bình nhỏ. Và lúc này á, thì mình nhớ quậy một chiều. Trong các cái món chè nếu mà mình quậy ngược lại á, là chè nó sẽ bị vữa đó. Do đó cô bác anh chị và các bạn nhớ là mình chỉ quậy một chiều kể từ lúc cho bột vô. Giống như trong món chè gì ta, chè bưởi cũng vậy nữa. Mình nhớ là để chè không vữa là quậy một chiều. Bây giờ thì mình sẽ cho bột bán vô. Bột bán nãy giờ mình khuyên để hơi lâu do đó nó dính đó. Mình cũng có thể ngâm vào trong nước lạnh trước khi mình cho vô, thì lúc đó nó sẽ tơi ra dễ hơn. Và bây giờ mình đánh ra. Thật ra thì vô trong nước nó cũng hòa quyện lại à. Ở đây là đường vani hoặc là vani nước cũng được, mình khuyên cho 1 gói. Đường vani 8g. Cũng tiếp tục quậy một chiều xong để lửa thiệt nhỏ. Bây giờ là nó đã chín rồi đó. Cô bác anh chị và các bạn thấy nó rất là nhanh luôn, là mình đã có một cái nồi chè sánh mịn, béo, thơm. Chè này có thể ăn nóng hoặc là tốt nhất là mình ăn ấm là nó ngon nhất. Mình khuyên để nãy giờ nó cũng khoảng 10 phút. Giờ múc lên cho mình coi nè. Đó, chè nó như vậy. Ban đầu do mình sơ chế cái cách này á, thì khi mà chè mình để lâu cái bột bán nó cũng không có nở nữa đó, thì giúp cho chè không có bị sánh, không có bị đặc cứng lại. Và thường á, là cái chè bắp này á, người ta vẫn thích ăn nó hơi hơi ấm nóng thì nó ngon nhất. Nó bùi béo thơm của đậu xanh, còn bắp á, thì nó dẻo nhưng mà nó ngọt. Nếu mình nấu bắp nếp nó càng dẻo hơn. Cô bác anh chị em và các bạn nấu cách này á, thiệt nhanh á, là mình có được một cái nồi chè ra được 6 chén. Nước cốt dừa bây giờ nó nguội nguội rồi, mình cho lên nó sẽ nổi lên trên như vậy. Và nước cốt dừa nó cũng sánh kẹo và rất là thơm mùi lá dứa. Để cho thiệt nguội á, mình có thể đập đá mình cho vô ăn cũng rất ngon. Mình khuyên múc lên cho mình thấy nè. Lúc này chè ấm nóng á, thì nó sánh kẹo như vậy. Thơm lắm luôn. Mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng có một nồi chè bắp, đậu xanh, nước cốt dừa, bột bán, đường cát, lá dứa. Thiệt ngon. Nếu mà có thắc mắc thì xin viết lại bình luận bên dưới. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video lần tới.